gì cũng cắt quá hả? Ừ. Quá đây nè. Bây giờ mình bẻ nó gãy. Đây, dục dưới đất nha. Ồ, ở đây nè. Bẻ bớt cây đi. Đang tối. Trời. Bên đây nguyên chùm dính qua cây ổi thật. Có con gì nó cũng biết ăn nhãn à. Chỉ có là nói không hái thì nó ăn hết. Bây giờ bẻ nó ngang xương nha. Yeah. Nguyên một rổ luôn, nhưng mà không có cao quá, không có hái được nhiều. Wow, chị.